Cực hot, Thủ tướng Thái Lan Paetongtarn Shinawatra sẽ bay tới Hà Nội để nâng cấp quan hệ hai nước lên đối tác chiến lược toàn diện. Bao trùm các lĩnh vực chính trị, kinh tế và đổi mới sáng tạo trong khu vực, người phát ngôn chính phủ Thái Lan, ông Viraju Hongsak cho biết vào Chủ nhật, bà Paetongtarn sẽ thực hiện chuyến thăm đầu tiên tới Việt Nam vào thứ Tư và thứ Năm, ngày 15 và 16 tháng 5. Đối tác chiến lược toàn diện là cấp độ quan hệ cao nhất mà Việt Nam thiết lập với các đối tác đối thoại của mình. Ông Viraju cho biết, quan hệ đối tác này sẽ tăng cường hợp tác trên 3 trụ cột chính. 1. Đối tác vì hòa bình bền vững. 2. Đối tác vì tăng trưởng bền vững. 3. Đối tác vì tương lai bền vững. Ngoài ra, hai bên sẽ ký một biên bản ghi nhớ giữa Bộ Thương mại Thái Lan và Bộ Công thương Việt Nam về hợp tác kinh tế và thương mại, nhằm tăng cường hợp tác, tạo thuận lợi cho thương mại, loại bỏ các rào cản phi thuế quan, kết nối chuỗi cung ứng, thúc đẩy thương mại nông sản, thực phẩm, thương mại biên giới và đầu tư chung giữa khu vực tư nhân của hai nước. Thỏa thuận này sẽ là công cụ quan trọng để thúc đẩy mục tiêu tăng kim ngạch thương mại song phương một cách bền vững và cân bằng lên 25 tỷ đô la. Ông Viraju nhấn mạnh. Giữa bối cảnh kinh tế và chính trị toàn cầu nhiều biến động, Thái Lan và Việt Nam đang hướng tới việc tăng cường quan hệ, tiến tới đối tác chiến lược toàn diện, nhằm đạt được các mục tiêu kinh tế, thương mại, cũng như cùng nhau củng cố nỗ lực ASEAN để đối mặt với nguy cơ suy giảm thương mại toàn cầu do mức thuế nhập khẩu cao của Mỹ. Người phát ngôn cho biết,